Thank you.
Lồng 4508 cao 1m23 trên 1m25 em ơi. Chào Tiến Sẹo nha, chào Trần Anh An, chào Phan Tiến Dũng. Đây, đo luôn anh em xem nhá. Ngang là 80 này. Nói chung là ngang 80 đấy, nó đẩy vành ra, mỗi hàng nó đẩy ra tí thôi. Một mét 23, 1m25 luôn nhá. Cái tuột. Là cả vành đi đường, thông số tiêu chuẩn của lốp thì nó có 1m23 thôi. Cả cái vành này là 1m25 này.
nào mà chả xuống đồng. Anh em sơn tí cho đẹp thôi, còn sơn xuống đồng cái thì lại đâu vào đấy hết mà. Em chào anh Hà Văn Mẫn nha. Chưa bao lâu.